9 giờ 41 phút thì cái chế độ này sẽ hoạt động ha. Thì bây giờ chúng ta sẽ chờ tới khung giờ là 9 giờ 41 phút thì 3 động cơ này sẽ hoạt động. Chào mừng các bạn trở lại với cái tập số 3 trong cái chuỗi lập trình thời gian thực PLC 7002. Trong cái bài tập này thì chúng ta sẽ giải quyết cái phần là trong cái chương trình của chúng ta sẽ có rất là nhiều cái chế độ hoạt động khác nhau, tương ứng với những cái khung giờ khác nhau. Ví dụ như bây giờ các bạn thấy là ở đây có cái khung giờ từ 7 giờ 5 phút tới 10 giờ 20 phút thì các cái hệ thống này sẽ hoạt động ở một cái chế độ khác. Tuy nhiên ở khung giờ khác thì các cái động cơ cũng là các động cơ ở trên nhưng nó lại hoạt động ở một chế độ khác nữa. Như vậy nếu như mà chương trình của chúng ta có nhiều cái chế độ như vậy thì chúng ta viết tất cả các cái chế độ ở trong cùng một cái main, tức là một chương trình chính, thì sẽ dẫn tới chương trình của chúng ta rất là phức tạp và chúng ta sẽ dễ nhầm lẫn trong quá trình xử lý tín hiệu của nó. Do đó bài tập này thì tôi sẽ xử lý lập trình thời gian thực kết hợp với việc viết chương trình con cho từng cái chế độ khác nhau, và chúng ta sẽ gọi cái chương trình con ra để chúng ta hoạt động. Thì việc này sẽ làm cho chương trình của chúng ta dễ dàng quản lý hơn và tránh sai sót trong quá trình mà chúng ta lập trình. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi bắt đầu lập trình bài tập ha. Rồi thì trong cái phần lập trình này tôi sẽ để tiết kiệm thời gian trong cái video tập 3 này thì tôi sẽ bỏ qua cái phần mà khai báo cái khối thời gian thực và khối block. Thì bạn nào mà chưa xem qua cái phần này thì các bạn có thể quay lại cái bài tập 1 của cái chuỗi video lập trình thời gian thực này để xem lại nha. Thì trong bài này tôi sẽ xử lý các cái chương trình con ở các cái chế độ khác nhau thôi nha. Thì bây giờ ở đây là cái chương trình chính ha. Tôi đã gọi cái chương trình cái khối thời gian thực ra rồi. Thì bây giờ tôi sẽ tiến hành đi xử lý tín hiệu để chúng tôi lập trình ha. Thì cái bài của tôi yêu cầu là gì? Khi mình nhấn nút run á thì mới cho phép một cái hệ thống hoạt động. Tức là khi chúng ta chưa nhấn nút run thì nó không hoạt động ha. Thì bây giờ tôi sẽ lập trình một cái nút nhấn run. Rồi, tôi sẽ gắn ở đây là một cái biến trung gian và tôi đặt ở đây là nút off ha, nút off. Rồi, ở đây là nút on và ở đây là nút run ha. Run này là run ảo thôi ha. Rồi nút on tôi sẽ sửa lại thành thường mở. Rồi bây giờ tôi sẽ để tránh nhầm lẫn ở các cái địa chỉ là vùng nhớ đó thì các bạn khai báo tên trước và mình sẽ gắn cái định dạng sau để cho nó khỏi bị nhầm lẫn về địa chỉ ha. Bây giờ tôi sẽ gắn đây địa chỉ là memory, global memory, và tôi chọn là pool. Thì các bạn thấy là nó sẽ tự động gắn cái địa chỉ cho mình. Thì khi mà các bạn tự động khai cái địa chỉ mới á, các bạn khai báo một cái tách mới thì sẽ tự động gắn một cái địa chỉ mới, sẽ không trùng với địa chỉ cũ ha. Và define. Rồi các bạn lưu ý đây là cái vùng nhớ thì tôi chỉ thao tác nhấn ở trong chương trình thôi. Còn ví dụ như các bạn muốn điều khiển trên phần cứng bằng các nút nhấn thì các bạn nên khai báo là địa chỉ là y ha. Rồi tiếp tục khai báo on và global memory và nó tự động gắn cái bit tiếp theo ha. Rồi ở đây là tôi cũng khai báo là vùng nhớ nội luôn. Rồi như vậy thì khi mà chúng ta nhấn đó, thì cái tiếp điểm này sẽ đóng lại cho phép các cái chương trình ở phía dưới bắt đầu hoạt động ha. Rồi bây giờ tôi sẽ đi tiến hành xử lý cái phần tiếp theo. Thì tôi sẽ gắn phần khống chế này sau nha. Tôi sẽ đi xử lý thời gian thực trước. Bây giờ tôi sẽ viết một cái chương trình cho phép cái chế độ này hoạt động. Như vậy cái chế độ này sẽ có 3 động cơ thì tôi sẽ viết một chương trình cho 3 động cơ này hoạt động ở trong một chương trình con riêng nha. Bây giờ chúng ta tổng cộng có là 5, 15 và 30 giây. Như vậy tôi sẽ viết chương trình cho 30 giây, một hệ thống 30 giây cho 3 động cơ ha. Tôi sẽ tạo ra một cái function block mới và tôi đặt tên đây là chế độ 1 ha. Chế độ 1. Rồi tôi bấm chọn function nha, và bấm OK. Rồi trong cái phần function này tôi sẽ viết một chương trình cho 3 động cơ hoạt động
Rồi ví dụ như tôi nhấn ví dụ như cái khung giờ mà nó bật á, thì sẽ tác động một cái xung vô để cho cái chương trình nó chạy ha. Thì bây giờ tôi sẽ gắn ra một cái là cái này là tắt này ha, ở đây là mở nè. Rồi và ở đây tôi đặt là input, ở đây tôi đặt là input thì tôi sẽ có là on chế độ 1 ha. Rồi tiếp theo là off chế độ 1. Rồi tôi sẽ có hai cái nút, ví dụ như nếu như á, vào đúng cái giờ đó nó bật lên thì tác động cái xung vào nút on này nè, nó sẽ làm cho chương trình chúng ta chạy ha. Rồi tiếp theo là một cái bit trung gian ha, lấy một cái bit trung gian để cho nó duy trì, là tôi đặt tiếp theo là trung gian ha, chế độ 1 và tôi define task, rồi tôi chọn global luôn để tránh bị trùng ha. Rồi nó tự động gắn là M0.3 ha, và tôi gắn duy trì ở đây. Và duy trì ở đây M0.3. Như vậy tại thời điểm mà nó so sánh ha, nếu như cái thời gian mà bật á, thì sẽ tác động xung ở đây sẽ làm cho này có điện và duy trì. Và khi tới thời gian dừng á, ví dụ như khi tới thời gian dừng là 10 giờ 20 á, thì sẽ tác động vào xung ở đây làm cho này mở ra mặt dừng ha. Thì tôi gắn ở đây là on chế độ 1, tôi kéo xuống ha. Rồi off chế độ 1 tôi kéo xuống. Rồi như vậy thì tôi sẽ cho một cái thời gian nó hoạt động, bộ đếm timer hoạt động ha. T on và tôi đặt tên đây là T1. Rồi cái bộ đếm này tôi sẽ đặt là cho nó là 30 giây đúng không? 30 giây T thăng 30 giây. Rồi tôi sẽ tạo ra một cái vùng nhớ, tôi ghi là timer 1 và tôi sẽ define task và tôi chọn biến global memory và nó sẽ mặc định gắn cho tôi cái MD2 nè. Thì tôi muốn M khác hay MD 20 để tránh trùng vùng nhớ ha. Rồi timer 1. Rồi tiếp theo tôi sẽ gắn cái chương trình ở đây, cho phép nó rồi M0.3 ha. Rồi tôi gắn ở đây là so sánh, ví dụ như là 5 giây, 10 giây và 15 giây ha. 5 giây nếu nhỏ hơn hoặc bằng 5 giây. Nếu nhỏ hơn bằng 5 giây. Nhỏ hơn bằng 5 giây của thằng MD20 và T thăng 5 giây thì cái ngõ ra động cơ 1 sẽ chạy đúng không? Chạy tôi sẽ đặt là DC1 chế độ 1 ha, chế độ 1. Đó, động cơ 1 chế độ 1. Rồi, ngược lại. Nếu như cái này mà lớn hơn 5 giây ha, lớn hơn 5 giây. MD20 và nhỏ hơn hoặc bằng lớn hơn 5 giây phải không? T thăng 5 giây và ở đây là 10 giây thì 15 ha. 15 nhỏ hơn hoặc bằng MD20 và T thăng 15 giây. Và chúng ta sẽ lấy một cái động cơ 2 DC2 chế độ 1. Rồi tương tự thì chúng ta sẽ có một cái khối so sánh, nếu lớn hơn 15 giây MD20 này mà lớn hơn T thăng 15 giây, tức là nó sẽ chạy dây từ giây thứ 16 tới giây 30 ha.
từ giây 16 tới giây 30 thì cái này nó sẽ sáng. Và ở đây là động cơ 3 ở chế độ 1. Đó, như vậy là chúng ta xong ha. Chúng ta xong cái phần mà cho cái chế độ này hoạt động, đúng không? Rồi khi mà nó hoạt động á, thì nó chạy hết một vòng này rồi thì nó sẽ chạy lại, tức là cái timer này động cơ này nó sẽ chạy lại nè, tức là timer này đếm về không lại để cho nó so sánh nè. Thì chúng ta sẽ reset timer này bằng cách là gì? Chúng ta gắn cái tiếp điểm của thằng T1 này, và khi đếm đủ thì sẽ mở ra, nó làm cho cái mạch này reset timer lại, thì bộ đếm mình sẽ quay lại hoạt động từ đầu ha. Như vậy là mình đã xong cái phần chương trình con của cái chế độ 1. Chúng ta sẽ biên dịch nó, thì nó báo lỗi kệ nó không sao cả ha. Mặc dù nó có báo lỗi thì kệ nó không sao cả nha, mình đã biên dịch rồi không sao. Rồi bây giờ khi chúng ta ra cái phần main ha, ra phần main rồi chúng ta ra phần main. Rồi bây giờ ở chế độ đầu tiên, đó là chế độ 1, thì chúng ta sẽ kéo nó ra ha, kéo nó ra. Rồi ở đây chúng ta sẽ lấy cái tích điểm M2 nè, tức là khi nhấn rên thì nó mới cho phép hoạt động, có nghĩa là khi chưa nhấn rên thì cái này sẽ mở ra, làm cho cái này là không có cho phép, thì chúng ta sẽ gắn ở đây M0.2. Rồi khi nhấn rên thì cái này sẽ đóng lại nè ha, khi nhấn rên thì cái này sẽ đóng lại nè. Đó, khi nhấn rên thì cái này sẽ đóng lại, cho phép hệ thống này hoạt động. Bây giờ chúng ta sẽ đi xử lý cái phần là thời gian 7 giờ 5 phút thì sẽ cho hệ thống này hoạt động ha. Như vậy là 7 giờ 5 phút ta sẽ đưa một tín hiệu vào cái on ha. Rồi chúng tôi sorry nha, tôi còn thiếu cái phần ở chỗ cái phần nhìn con ở đây á, là chúng tôi chưa khai báo ha. Cái phần output nghĩa là giờ là động cơ 1 chế độ 1 ha. Rồi động cơ 2 chế độ 2, DC 3 chế độ 3 ở chế độ 1. Rồi tôi sẽ xóa này đi, xóa phần này đi ha, xóa phần này đi. Rồi chúng tôi sẽ thả xuống ha, thả xuống. Rồi tôi biên dịch lại ha, biên dịch lại, nó báo lỗi kệ nó không sao cả nha các bạn. Rồi xong ha, xong thì tôi sẽ đi kéo nó ra trong chương trình chính ha. Rồi chương trình chính tôi sẽ kéo nó ra, thả nó vô đây, chế độ 1, thả vô. Rồi như vậy tới cái khung giờ 7 giờ 5 phút thì tôi sẽ đưa một cái tác động vào cái nút on này nè ha. Đó đây này, bây giờ tôi sẽ so sánh ha, so sánh. Rồi bằng. Rồi ở đây là gõ chữ real time này ha, y chang real time, và ở đây là giờ hour. Rồi nếu mà bằng là 7 giờ 5 phút, 7 giờ ha. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ so sánh cái phút nữa, phút, thả phút vô, và chúng ta sẽ là bằng. Rồi chúng ta sẽ gõ real time minus và 05 phút, gõ 5 phút. Như vậy đúng 7 giờ 5 phút sẽ kích một xung vào đây. Và tiếp theo là 10 giờ 20 phút thì sẽ kích một xung để đưa vào off để dừng ha. Thì chúng ta sẽ lấy cái khối so sánh trước. Tiếp theo là bằng real time hour 10 giờ. Rồi tiếp theo là 20 phút bằng real time phút 20. Như vậy ở đây là 7 giờ, ở đây là 5 phút thì sẽ on lên. Rồi ở đây là 10 giờ 20 phút sẽ off. Thì ở đây là ba ngõ ra mình thấy gắn cái cuộn dây để nó tác động nó ra ha, tác động nó ra. Rồi thì ở đây chúng ta sẽ gắn cái có thể là cuộn dây ha, có thể là cuộn dây,
hoặc chúng ta có thể là gắn cái địa chỉ. Ví dụ như ở đây tôi khai báo là m, ví dụ như thôi là động cơ 1 ha, chế DC1 mod 1 ha, thì tôi khai báo ở đây là biến define task là biến global memory, rồi nó gắn M1.4 M0.4 ha. Tiếp tục DC2 M1 rồi DC3 M1 rồi define task DC2 M1 M1 trên rồi thầy có thể M 0.4 ha, rồi M 0.5 ha, M 0.6 rồi tôi sửa lại ha, là DC1 mod 1 rồi DC1 DC3 mod 1 rồi. Như vậy để cho nó chạy thì ta sẽ cần là gì? Nếu như động cơ 1 ở chế độ 1 chạy thì nó sẽ làm cho cái tiếp điểm đưa vô động cơ ha. Rồi ở đây là M0.4, nếu nó chạy thì nó sẽ đưa cho cái cuộn dây ngõ ra PLC là Q0.0 sáng ha. Tôi gõ đây động cơ 1, động cơ 1 rồi. Nếu như mà nó hoạt động ở chế độ 2 thì sẽ làm cho động cơ 2 sáng ha, M0.5 là động cơ 2 mod 1, động cơ 2 mod 1 có đúng, động cơ 2 mod 1 ha. Và cái ngõ ra của động cơ 2 Q0.1, động cơ 2 động cơ 2. Và nếu như là M0.6 tức là cái động cơ 3 mod 1 sáng thì làm cho động cơ 3 sáng ha, Q0.2 và ở đây là động cơ 3. Rồi như vậy chúng ta đã hoàn thành xong cái việc là thiết lập cho cái chế độ thứ nhất nè ha, và cho động cơ chạy rồi thì bây giờ chúng ta sẽ thiết lập thêm cái mod thứ hai ha. Thì cái mod thứ hai lúc này chúng ta viết rất là đơn giản bằng cách là chúng ta copy và chúng ta Ctrl V thì nó sẽ ra cái tiếp theo tương tự ha, ta sửa tên thôi. Và chế độ 2 rồi, chế độ 2 lúc này bạn vào chế độ 2 bạn chỉ cần sửa ha, bạn chỉ cần sửa lại thôi. Rồi ở đây là bạn thấy là cái này ghi chương trình là chế độ 2 này ha. Thì chế độ 2 tương tự như chế độ 1 nhưng mà nó chỉ khác là thời gian thôi đúng không? 10 giây, 14 giây và 5 giây thì tổng cộng 19 giây ha. Và động cơ 3 chạy trước. Như vậy ở đây chúng ta sẽ xóa đi các cái này ha. Rồi xóa đi cái này. Rồi này là 19 giây. 19 giây. Rồi ở đây tôi sửa lại là tôi xóa các cái thành phần của cái cũ hết ha. Thì tôi sẽ viết lại khai báo lên lại on chế độ 2 và
off chế độ 2, động cơ 1 chế độ 2, động cơ 2 chế độ 2, động cơ 3 chế độ 2. Rồi bây giờ tôi sẽ lấy lại ha, gắn lại ha. Thì đầu tiên bây giờ chúng ta sẽ có cái là gì? On của chế độ 2, chúng ta sẽ lấy câu thả vô. Rồi off của chế độ 2 thả vô. Tiếp theo là cái nguồn dây này, cho nên là mình nên là ghi là trung gian ha, trung gian chế độ 2. Rồi chúng ta sẽ tự gắn define cho nó và nó sẽ tự động gắn cái địa chỉ mà không trùng ha. Global memory là M0.7. ok, M0.7 thì ở đây là M0.7. đó, như vậy bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục thay báo đây là T2 ha, đặt tên nó là T2. Tôi xóa đi khóa này đi, rồi tôi gắn đây là timer 2 ha, T on T2. ok, và tôi gắn ở đây là T2Q, T2Q. Rồi ở đây là T thăng 19 giây. Rồi như vậy từ cái dây thứ 10 giây đầu tiên động cơ 3 chạy ha, T thăng 10 giây. Và ở đây là cái vùng nhớ tôi sẽ đặt tên là timer 2 ha, và sẽ tự động define cho nó cái vùng nhớ, và nó gắn cho tôi là MD20 nè, MD2 nè. Thì nãy tôi xài MD20 rồi, MD30 khỏi trùng ha. Rồi ở đây thì so sánh cái MD30, rồi cũng tương tự MD30, MD30. Như vậy tại thời điểm 10 giây đầu tiên thì động cơ 3 sẽ chạy, đúng không? Tức là bây giờ tôi sẽ lấy cái chế độ 3 của động cơ 3 của chế độ 2 chạy. Tiếp theo là cái động cơ 2 ha, động cơ 2 sẽ dừng, đúng không? Động cơ 2 chạy 4 giây. Như vậy là tại thời điểm là lớn hơn 10 giây và 14 giây. 10 giây và 14 giây. Thì cái động cơ 2 sẽ chạy, thì tôi lấy là động cơ 2 của chế độ 2. Động cơ 2 chế độ 2. Rồi, như vậy tiếp theo là lớn hơn giây thứ 14 thì nó sẽ chạy, tức là chạy đi từ 15 đến 19, đúng không? Đó, thì chúng ta sẽ lấy cái mode động cơ 3 ở động cơ 1. Đúng như cái đề ha. Đúng như cái đề này ha. Đó, cái đề. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ gắn xuống. Chúng ta sẽ như vậy chúng ta sẽ kiểm tra lại nè. Tại thời điểm là 10 giờ 21 phút nó sẽ xuất một cái xung on vô, thì sẽ làm cho cái này có điện và đóng lại duy trì sau khi nó mở ra ha. Thì cái này sẽ chạy đếm nè. Đếm thì cái này sẽ so sánh, ví dụ như 10 giây đầu tiên sẽ cho động cơ 3 chạy. Tới 10 giây tiếp theo, tới giây thứ 10 và giây thứ 14 thì động cơ 2 chạy, và từ giây thứ 14 trở đi động cơ 3 chạy tương ứng ha. Bây chúng ta sẽ biên dịch cái nhìn con này. Nó có lỗi thì kệ nó, không sao hết ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua chương trình chính. Rồi ngay chỗ cái chương trình cái ngõ này nè thì các bạn có để nguyên không sao cả ha. Thì tôi sẽ chèn thêm một cái network insert. Rồi bây giờ tiếp theo thì chúng ta sẽ kéo chương trình con của chế độ 1, chế độ 2 thả ra ha. Bây giờ tôi sẽ kéo nhìn con của chế độ 2 thả ra trong chương trình chính ha. Rồi trong chương trình chính thì bây giờ tôi sẽ lấy cái tích điểm M0.2 này để run, tức là để khống chế khi mà on lên thì nó mới hoạt động ha. Rồi M0.2. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi xử lý cái thời gian ha. Thì chúng ta có khung giờ từ 10 giờ 21 phút đến 17 giờ 15. 10 giờ 21 phút chúng ta sẽ lấy cái khối so sánh ra bằng real time
10 giờ ha, 10 giờ và 21 phút bằng real time phút 21 phút. 10 giờ 21 phút thì nó sẽ cho nó chạy, và tới 17 giờ 15 thì nó sẽ tắt bằng real time 17 giờ 15 thì nó sẽ tác động tiếp 17 giờ và là 15 real time 15 phút. Rồi như vậy thì tới thời điểm này nó sẽ tự động chạy ha. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục là lấy các cái chế độ này ra, mình gắn vào ở các cái mode này. Bây giờ tôi sẽ sử dụng cái vùng nhớ là M1.0. thì ở đây là động cơ DC1 mode 2 ha. Rồi ở đây là M1.1 là DC2 mode 2. Tiếp theo là M1.2 DC2 3 chứ mode 2. Thì tôi sẽ tương tự tôi gắn là tiếp điểm của động cơ 3 thì tôi gắn ở 3 1 ha. Đây là 1 nè, thì tôi sẽ lấy một cái tiếp điểm nhảy xuống song ha. Rồi thường mở ha. Rồi ở đây là tôi sẽ lấy tiếp điểm là M1.0. Rồi như vậy là động cơ 1 mà nó chạy thì nó sẽ kích vô đây ha. Tiếp tục tôi sẽ lấy động cơ 2 là M1.1. Rồi tiếp tục là động cơ 3 M1.2. Rồi như vậy thì chúng ta đã xử lý xong hai cái phần là thời gian của hai cái khối này ha. Rồi chạy đều ok rồi đó. Thì cái chương trình thứ ba thì nó đơn giản lắm, thì các bạn có thể tự thực hiện thêm ha. Thì tôi sẽ chỉ làm hai cái chế độ 1 và chế độ 2 thì nó tương đối phức tạp hơn thôi. Thì giờ chúng ta thấy là các trình con chúng ta chỉ cần gọi ra như vậy là sẽ chạy ha, sẽ chạy. Thì từ đúng cái khung giờ nào thì sẽ chạy cái khung giờ đó nha các bạn ha. Và cái phần mà out này nè, out này mình sẽ nối ra đây để mình đưa tới điều khiển cái cuộn dây. Đó, quy tắc lập trình là cái ngõ ra cuộn dây không được trùng, kể cả các cái biến nhớ trung gian ở trong PLC hoặc là ngõ ra nha. Bây giờ tôi sẽ tiến hành đi nạp chương trình xem nó hoạt động như thế nào ha. Thì bây giờ các bạn thấy nè, do cái thời gian của máy tính của tôi là hiện nay 9 giờ 38 phút, nếu như chúng ta bật lên thì sẽ không thể nào chạy được. Thì bây giờ tôi sẽ cho nó điều chỉnh cái chương trình của tôi ở chế độ 2 đi là 9 giờ và tôi sẽ đặt là 9 giờ 40 đi thì nó sẽ đóng lại ha, đóng lại 9 giờ 40, 9 giờ 41 đi ha, 41 sẽ đóng lại, và đến 9 giờ 43 thì sẽ tắt ha, sẽ tắt. Đó thì mình quan sát hai khung giờ này đi để xem nó hoạt động như thế nào ha bạn ha. Bây giờ trước khi chúng ta nạp chương trình thì chúng ta sẽ biên dịch nó. Rồi không có lỗi ha, không có lỗi. Bây giờ tôi sẽ bật PLC mô phỏng lên, PLC sim lên. Và tôi sẽ nạp chương trình xuống. Lọt xuống ha. Rồi xong chúng ta sẽ online lên. Và monitor lên.
Rồi bây giờ hiện nay 9 giờ 40 đúng không? Bây giờ tôi sẽ cho nó hoạt động bằng cách là gì? Bằng cách là tôi sẽ nhấn on này lên để cho phép cái hệ thống hoạt động đã ha. Rồi bạn thấy là các cái hệ thống này sẽ cho phép hoạt động nè ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chờ tới cái khung giờ là 9 giờ 41 phút thì cái chế độ này sẽ hoạt động ha. Các bạn thấy quan sát là đang là cuộn dây của chúng ta là đang là chưa có điện nè ha. Thì bây giờ chúng ta sẽ chờ tới khung giờ là 9 giờ 41 phút thì 3 động cơ này sẽ hoạt động ha. Rồi chúng ta sẽ chờ ha. Sẽ tác động bổ sung vào đây sẽ làm cho cái hệ thống này là đây là lên mức 1 nè. Rồi xong rồi tới cái này, xong rồi tới cái này nha các bạn. Đầu tiên là động cơ 3 có trước nha. Động cơ 3 chạy trước, xong rồi tới động cơ 2 sẽ là động cơ 1. Đó các bạn thấy ha. Động cơ 3 là true nè. Chương trình của chúng ta là động cơ 3 chạy trước nè ha. Thấy không? Xong rồi tới động cơ 2 thì true nè. Rồi true rồi, bây giờ nó chuyển qua true của động cơ 1. Các bạn quan sát ở đây thấy ngõ ra cái cuộn dây PLC nó chạy nè, động cơ 1 đang chạy ha. Rồi, động cơ 3 chạy lại, xong rồi động cơ 2, động cơ 1. Bạn quan sát ha. Động cơ 2. Rồi động cơ 1. Thì cái quy trình này lặp lại mãi đi cho đến khi nào nó vượt qua ngoài cái khung giờ, tức là đến 9 giờ 43 phút thì hệ thống này sẽ không hoạt động nữa. Thì để cho các bạn dễ quan sát hơn thì tôi sẽ cho cái thời gian nó tua nhanh hơn để các bạn chờ tới 9 giờ 43 phút dừng ha. Bạn quan sát ở đây là được rồi ha. True, các tín hiệu true phone đây nè. Đó. Thì bây giờ mình sẽ chờ tới 9 giờ 43 phút thì xem nó có dừng hay không ha. Rồi các bạn chú ý quan sát ha, quan sát các trạng thái của này sẽ trả về phone hết. Rồi các bạn thấy nè, ở đây không còn cái động cơ nào ở tín hiệu true hết, tức là dừng hết rồi đó ha. Và mình quan sát ở trên đây xem các cái cuộn dây quy là không còn điện nữa ha. Rồi như vậy là cái bài tập lập trình thời gian thực có viết chương trình con đến đây đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Mời các bạn đón xem cái tập số 4, đó là chúng ta sẽ lập trình màn hình HMI để cho phép nhập thời gian bắt đầu và thời gian kết thúc của một cái hệ thống. Mời các bạn cùng theo dõi. Xin thành cảm ơn.